Đối với tôi thì cuộc thi Robotacon này có một ý nghĩa rất là quan trọng, bởi vì chúng ta đã định hướng cho học sinh từ cái việc là công nghệ 4.0 hướng tới cho các em là thực hiện cái chuyển đổi số, tiếp cận và học tập công nghệ về robot. Đây cũng chính là nền tảng của AI, trí tuệ nhân tạo, và cũng chính là định hướng của giáo dục trong thời gian tới. Em đến với cuộc thi này vì hứng thú với môn học robotics. Em đã thấy rất nhiều loại robot tự động trên TV và em tự nhủ mình phải làm được ra những con robot siêu việt như vậy. Em được giới thiệu đến cuộc thi trong một khóa học lập trình Mindstorm, và sau khi thấy Robotacon là sân chơi của các bạn học sinh rất là đam mê Lego và robot, em cảm thấy rất hào hứng và mong muốn được tham gia, được chơi và được thử thách mình trong cuộc thi này. Trong cuộc thi Robotacon thì luật bất ngờ sẽ xuất hiện trong ngày thi đấu. Vì vậy các em phải vận dụng kỹ năng giải quyết vấn đề để vượt qua. Năm ngoái em đã cùng nhóm tham gia cuộc thi và dừng lại ở vòng thành phố vì khi gặp đề bất ngờ, nhóm em đã mất bình tĩnh và không thể tìm ra được giải pháp lập trình tốt nhất. I learned a lot from the competition, for example, things such as how to make my blocks, and also the ability to handle high-stress situations, make efficient, most of all, make efficient repairs on the workstage itself. Em và đồng đội của mình đã phải dành rất nhiều thời gian để có thể cùng nhau lên ý tưởng, nghiên cứu và thử nghiệm để có thể đưa ra giải pháp tốt nhất cho bài thi của mình. Và những cái ý tưởng đó thì luôn được chúng em thay đổi hàng ngày, hàng giờ để làm sao chúng em có thể tối ưu nó một cách tốt nhất và hiệu quả nhất. Đến với kỳ thi Robotacon thì em cũng đã học được rất nhiều điều. Trước hết phải kể đến là tinh thần làm việc nhóm. Mỗi đội thì sẽ có từ 2 đến 3 thành viên và các bạn sẽ cùng nhau tham gia quá trình chế tạo sản phẩm để đảm bảo tạo ra một chú robot thực sự là độc đáo nhất và ổn định nhất để với kỳ thi. Ngoài ra thì Robotacon giúp các bạn hiểu thêm những kiến thức đã được học trong nhà trường. Các bạn sẽ được vận dụng toán ở trong lập trình này, rồi vật lý, cơ học trong quá trình thiết kế robot, thì khiến cho các bạn sẽ cảm thấy những bài giảng trong lớp hóa ra là nó thú vị như thế, và cũng sẽ hiểu được những cái kiến thức mình đã được học trong nhà trường thực tế sẽ được vận hành như thế nào. Môn học này đã giúp cho các con là phát triển được những cái tư duy như cách giải quyết vấn đề, tư duy về máy tính, tư duy về khoa học công nghệ, tư duy về logic, và bên cạnh đó thì cũng giúp cho các con là nâng cao được cái tinh thần tự học và cái tư duy phản biện. Từ những yếu tố đó thì giúp cho các con hòa nhập với lại cái môi trường giáo dục toàn cầu và trở thành công dân toàn cầu. Trong quá trình luyện thi thì luôn cảm thấy là con của mình thay đổi, là có tính kỷ luật, sự hoàn thiện bản thân qua mỗi một ngày và sự kiên nhẫn. Từ những thất bại, em hiểu ra rằng là không gì là dễ dàng và thành công sẽ chỉ đến với những ai kiên trì và không bỏ cuộc. Mỗi một lần thất bại, em lại rút ra được nhiều bài học quý giá và càng thêm quyết tâm. Bài học rút ra từ cuộc thi này á, mình thấy quan trọng nhất là cái bài học về làm việc trong một nhóm. Người ta hay nói là sức mạnh của tình bạn á, nếu mà có xảy ra một cái vấn đề gì đó, tức là nó xảy ra những cái cãi vã nó không có đáng. Nếu các bạn đoàn kết với nhau, thua nó cũng bình thường, nó vui lắm. Kiểu miễn bạn bè với nhau trải nghiệm vui là được. Vào năm đầu tiên khi mà đi thi đấu thì em đã rất là bất ngờ và phấn chấn khi nghe tin mình đạt giải. Và chính giải thưởng đó đã là niềm động lực để em đạt được những mục tiêu cao hơn, có những kỳ vọng riêng cho mình ở những năm thi đấu sau đó.